thing we must start with in the understanding of caring for our patients and maintaining perfusion is the oxygenation of the tissue. Như vậy, điều đầu tiên chúng ta cần phải hiểu và nắm vững để giúp cho bệnh nhân có khả năng tiêu hóa tốt, đó là cái khả năng cung cấp oxy ở các mô. So when we look at tissue oxygenation, we understand that's the most important aspect. And we always consider that there are two compensatory mechanisms to maintain tissue oxygen. Và khi chúng ta đề cập tới vấn đề cung cấp oxy cho các mô, đây là yếu tố quan trọng nhất. Và trong cái yếu tố này chúng ta cần phải khảo sát hai cái cơ chế bù trừ để đảm bảo duy trì đủ lượng oxy cho mô. So when we think about these mechanisms, we remember that the ultimate goal is to flow the blood and to provide tissues with oxygen for consumption. Và như vậy, chúng ta khi khảo sát vấn đề này, ta cần phải nắm được cái điểm quan trọng cốt lõi của vấn đề, đó là làm sao đưa được máu đến các mô và cung cấp đủ oxy cho các mô hoạt động. So we will remember that there are many components of the consumption of oxygen at the cellular level. Và như vậy, khi mà nói đến mức tiêu thụ oxy thì nó có rất là nhiều thành tố mà chúng ta cần khảo sát. Number one, how does oxygen get delivered? Thứ nhất đó là oxy nó được chuyên trở tới mô như thế nào. Number two, what is the demand at the cellular level for oxygen? Thứ hai đó là cái nhu cầu về oxy tại cái cấp độ tế bào là như thế nào. Number three, does the blood actually flow through the capillaries? Yếu tố thứ ba đó là thực sự là máu có di chuyển qua các cái mao mạch hay không. And number four, the ability of hemoglobin to release oxygen at the cellular level. Và cái tiêu chí thứ tư đó là liệu hồng cầu có phóng thích được oxy ở cấp độ tế bào hay không. This is so important to us and is not represented in simple central venous pressure or simple blood pressure. Và như vậy, tất cả những điều này cực kỳ quan trọng đối với chúng ta. Và nếu như chỉ sử dụng đơn thuần cái chỉ số CDP để mà hiểu về vấn đề này thì nó không thể hiện được hết. Excellent. Good. Yes. Thank you. I'm enjoying his translation. I think he's saying what I'm saying. I hope so. He might be saying something else and I wouldn't know, but I love his translation. Tiếng Việt chữ về đâu thì tôi cũng không biết, nhưng mà tôi nghe cái phần phiên dịch nó cũng êm tai làm sao. Tôi đoán là chắc là anh ấy cũng phải chịu khó truyền tải cùng cái thông tin tôi đang nói trên này. Nhưng mà không biết là anh ấy nói. Very nice. So now we're going to start with the discussion of how oxygen gets delivered to the tissue. Và bây giờ chúng ta sẽ mở đầu cái phần thảo luận bằng cách tìm hiểu là oxy nó được cung cấp tới các mô như thế nào. So we understand, again, we all have been trained, we all understand the output of the heart, the cardiac output, is heart rate times stroke volume. Tất cả chúng ta đều đã được thông qua các trường lớp đào tạo và chúng ta hiểu rất rõ cái công thức tính cung lượng tim, đó là bằng nhịp tim nhân cho cái thể tích tâm thu. Stroke volume. Dạ, thể tích tâm thu. Cái này em thấy thuật ngữ trong ngành các anh chị dùng đủ kiểu hết, nhưng mà ý nghĩa nó đều như nhau, thể tích tâm thu, thể tích tốn máu, hoặc là anh vừa mới nói là cái gì ạ? Okay. Yes. Okay. Okay. Are we okay? They mean the same, you know. They use, Stroke volume is the same volume, yeah. in Vietnamese and English. Okay, I can describe it. That is the volume when. That is the volume of the blood when we are in the systolic phase and the ventricle, eject the blood, right? So simple. Yeah. The amount of blood the heart ejects every beat.
Yes. That's the symbol. Yeah. The amount of blood the heart ejects every beat. Yes, thank you. Okay. So Cảm ơn anh Sàng. thank you, Doctor. I have a question for you. Yeah. I'm going to be getting excited, and I'm worried I'm just for you. Keep your silence. Yeah, keep your silence. No, can I take my shoe off, or will that be bad? It's okay. I'll explain that today. No, I'm asking you if culturally it's okay. As speakers, no. No, okay. All right, so that's what I was asking. I didn't want you to explain. It's okay. Okay, so cardiac output, heart rate times stroke volume. Tôi xin nói lại cái cung lượng tim thì chúng ta sẽ có công thức tính là bằng nhịp tim nhân với lại thể tích, mà anh Hà dùng cái thuật ngữ là giác bóng. Now there are many factors that affect stroke volume, which we will not have time to discuss here today. Many factors. Và chúng ta biết là có rất là nhiều yếu tố nó tác động đến cái thể tích giác bóng này, và nó nhiều đến nỗi mà ngày hôm nay ta không có thời gian đủ để đi hết. But what we want to talk about today is what can we simply measure to tell us about stroke volume. Và ngày hôm nay chúng ta chỉ tập trung nói về vấn đề là chúng ta sẽ đo đạc những cái tiêu chí nào để chúng ta có thể nắm được cái chỉ số là thể tích giác bóng. So we consider three basic things that we can use to help us measure or predict the cardiac output. Và như vậy chúng ta chỉ tập trung vào 3 cái yếu tố để giúp cho chúng ta có thể tính được cái thể tích giác bóng này, và từ đó suy ra được cái cung lượng tim. So we start with the systolic blood pressure as a reflection of stroke volume. Đầu tiên chúng ta khảo sát cái tiêu chí gọi là huyết áp tập thu để xét cái thể tích giác bóng này. Secondly, the pulse pressure, difference between systole and diastole, as a reflector of stroke volume. Cái thứ hai đó là chúng ta cũng xét đến áp lực xung, chênh lệch giữa cái xung của tập thu và tập trương để chúng ta xác định cái tiêu chí stroke volume, tức là thể tích giác bóng. And if we actually can measure stroke volume from many different ways to measure stroke volume, and then we also consider the importance of the variability of our stroke volume. Và chúng ta sẽ sẽ tìm cách đo cái thể tích SV này bằng nhiều cách khác nhau, và sau đó chúng ta sẽ khảo sát các cái biến thiên của nó. Now, the other aspects of what we can use at the bedside, very important, is the desaturation of the hemoglobin and the measurement of that in the central or mixed vein. Và một cái điểm nữa rất là quan trọng đó là chúng ta sẽ tìm cách tính ra được cái độ bão hòa hồng cầu và nó nằm ở cái khu vực tĩnh mạch trung tâm. Good. Yeah. Yes. Good. But most important and very important in today's critical care world, evidence supporting measuring stroke volume. Nhưng cái điểm quan trọng nhất và đặc biệt là trong thế giới y học hiện đại ngày nay, với tất cả các bằng chứng cho tới hiện tại, thì chúng ta cần phải đo được cái thể tích giác bóng. Okay. So, I would like to remind you that our history in critical care has been about maintaining blood pressure. But blood pressure is not blood flow. Tôi có thể chia sẻ với các bạn điều này, đó là trong lịch sử y học của chúng ta thì rõ ràng là mọi người vẫn luôn chăm chú vào cái khả năng là duy trì huyết áp bình ổn cho bệnh nhân. Nhưng tôi nhấn mạnh một điểm là huyết áp không có nghĩa là huyết lưu, dòng máu chảy. We measure blood pressure because we can. Chẳng qua chúng ta đo huyết áp là bởi vì chúng ta có thể đo được. And much of our history has been about manipulating blood pressure when we obviously are reducing blood flow. Và
là làm sao giúp cho bệnh nhân có máu lưu thông tốt. So this is obviously a world like everywhere. We are all trying to find the right to evaluate blood flow. Và như vậy đây là một vấn đề thực tế, nó gây vật vã cho rất là nhiều các chuyên gia trong y học trên toàn cầu, chứ không phải riêng nơi nào cả, bởi vì chúng ta luôn tìm cách xác định những cái cách thức làm sao đo được cái lưu lượng máu. So I would like to talk about three basic components of blood flow and to look at how we use these methods and tools at our bedside. Và chúng ta sẽ cùng khảo sát ba cái tiêu chí này liên quan tới cái dòng máu lưu thông, và chúng ta sẽ sử dụng nó theo cái cách thức thuận lợi nhất. Excellent. So starting with, of course, the stroke volume, then moving to the pressure and flow through the capillary, and finally, of course, the volume load that's administered to the heart. Và như vậy cái bắt đầu tiên chúng ta khảo sát đó là thể tích jackpot, gọi tắt là SV, và sau đó chúng ta sẽ khảo sát tiêu chí về áp lực mạch, và sau đó chúng ta cũng khảo sát cái tải trước khi về tim. So again, I would like to focus on the oxygen levels at the tissue and reminding us the importance of blood flow is about tissue oxygen. Và như vậy trong cái thông tin ở đây tôi muốn chia sẻ, nó nhắc cho chúng ta nhớ là khi mà nói về dòng máu lưu thông ở đây là chúng ta phải nhớ là khả năng cấp oxy cho mô. So, in order to meet the demands of the cell, there are two mechanisms that assist the cell in receiving oxygen. Và khi mà chúng ta khảo sát cái mức cầu oxy của các tế bào, chúng ta cần phải nhớ về hai cái cơ chế nó có tác động tới vấn đề này. The first one is to increase the delivery of oxygen, and the second is for the hemoglobin to release oxygen more aggressively. Cơ chế đầu tiên đó là cái khả năng cấp oxy, tăng cái lượng cấp oxy cho tế bào, và cái cơ chế thứ hai đó là tăng cái khả năng phóng thích oxy từ cái hồng cầu hemoglobin. So, the reason we care so much about stroke volume is because the number one mechanism to increase delivery of oxygen is to increase the cardiac output. Cái lý do mà chúng ta luôn nhấn mạnh rất là nhiều đến thể tích jackpot đó là bởi vì cái điểm đầu tiên khi mà chúng ta nghĩ đến việc tăng cung lượng tim đó là chúng ta nghĩ đến việc tăng oxy, đó là chúng ta phải làm sao tăng được cung lượng tim. The number two way is to increase the amount of hemoglobin, as hemoglobin is the transporter of oxygen. Và cái thứ hai đó là chúng ta cần phải tìm cách làm sao tăng được cái số lượng hồng cầu, bởi vì như tất cả mọi người đã biết, hồng cầu là có khả năng chuyên trở oxy. So these two, and from my practice, manipulating stroke volume and considering PAK cell resuscitation in order to answer the cellular call for oxygen is very significant. Và như vậy theo ý kiến của tôi ở đây hai cái tiêu chí này cực kỳ quan trọng để mà tăng cái lượng oxy cấp cho mô. Thứ nhất đó là thể tích jackpot, và thứ hai đó là cái số lượng hồng cầu chuyên trở oxy. So now I want to ask particularly my doctors, having heard me say that in my practice I wish to manipulate stroke volume and red cells, I want to know if they have a question. Yeah. So you want to ask a question now, right? I'm going to ask the question, but I don't want anyone to feel uncomfortable. Yeah. It's just a way for me to know what their practice is. Yes. But remind them that in my practice, I manipulate stroke volume and PAK cells. Okay. PAK cells is what we call it. Yeah. Okay. Bây giờ thì sau khi là quý
với bác sĩ trong khán phòng ngày hôm nay chúng ta đã nghe cái ý kiến trao đổi riêng của tôi, đó là trong cái thực hành của tôi đó thì tôi luôn giúp bệnh nhân ở hai cái điểm. Thứ nhất đó là cái thể tích jackpot, và thứ hai đó là cái số lượng hồng cầu. Thì theo cái thực tế thực hành hiện nay tại bệnh viện Phúc An Khang của mình thì quý y bác sĩ ta có cái ý kiến như thế này. Hiện nay mình đang theo những cái gì mà cô nói ở đây về cái cách theo dõi bệnh nhân nặng gồm có nhiều yếu tố, trong đó thì mình không dựa vào hẳn cái CB áp lực trung tâm là chỉ huyết áp không, mà ta phải dựa vào những cái khác nữa, như là chúng ta phải xem coi cái hemoglobin có trong máu có đủ hay không, và cái bảo hòa oxy, cái độ gắn cái oxy trên cái hemoglobin có đủ hay không. Thì trên 90% thì đó là ok, và dưới 90% là không được. Thì cũng đồng ý với cô là cái mà cô chia sẻ đây thì rất là đồng tình là mình cần phải dỗ thêm các thông số khác, chứ không phải riêng gì là huyết áp hay là chỉ có cái CB không. Mà câu hỏi thực hành của mình ở đây là mình đang theo dõi. Hiện tại thì vẫn theo dõi cái mạch huyết áp SpO2 và có CB và có cái đo áp huyết áp động mạch lớn liên tục. Thì đến lúc đó thôi, chỉ còn thêm nữa là cái đo được áp lực trên, áp lực chèn phổi thì cái đó thì chưa triển khai, sắp tới thì sẽ triển khai thêm nữa. Bởi vì cái đó nó đánh giá được cái cung tiền. First of all, he says we do very much agree with you about the numerous factors impacting the cardiac output, and therefore we should not just focus on monitoring the BP, CBP, but we must take into consideration the red cells, as you mentioned, the SB, and especially the ability of the hemoglobin to carry the oxygen. Okay, it must be over 90%. If it is less than 90%, it is not good enough, inadequate. In practice, we monitor the components of SB oxygen, CBP, in terms of in terms of PICO and PCWP, we have. Don't have. That's okay. I'm not actually advocating equipment just now. What I thought might be asked, and the reason I stopped, is that frequently when we talk about, when I talk about administration of PAC cells, administration of PAC red cells, there's usually a question about that, because on the world stage, most places, we limit the administration of PAC cells. So that's the question I was asking about the PAC cells. Not the saturation, but the PAC cells. The PAC cells. Yeah, the red blood cells, yeah. Giving the hemoglobin externally. So is that a common intervention to administer hemoglobin? Okay. Cũng nói là ở đây tôi không có cái ý định là muốn truyền bá gì cho việc sử dụng các cái thiết bị hết. Cái ý mà khi tôi đặt câu hỏi ở đây chỉ là muốn trao đổi về mặt chuyên môn với các anh chị quý bác sĩ ở đây, xem có cái cùng theo cái quan điểm theo dõi cái số lượng hồng cầu đó để nắm bắt được là cái khả năng cung cấp oxy của mọi như thế nào hay không thôi. Theo mọi người thì hiện nay mình có theo dõi cái chỉ số hemoglobin. Yes, of course. Okay, very good.
Alright, so number one, cardiac output, most particularly stroke volume. Then the total hemoglobin, which is carrying the oxygen. And the least important is the saturation of the hemoglobin. Và tôi xin được nhấn mạnh lại hai cái tiêu chí quan trọng nhất, đó là cung lượng tim bằng nhịp tim nhân với cái tích giác bóp. Cái thứ hai đó là tổng số lượng hồng cầu có khả năng chuyên chở oxy. Và cái tiêu chí thứ ba là cái tiêu chí kém quan trọng nhất, đó là cái độ bão hòa của hemoglobin. Okay, so the number one compensatory mechanism that the patient himself will express is to increase his heart rate and to constrict his veins to return more volume to the heart. That's the number one compensation. Vậy thì đối với bệnh nhân thì cái cơ chế bù trừ đầu tiên của bệnh nhân đó là chúng ta sẽ thấy nhịp tim tăng lên và có cơ chế co mạch để đưa cái lưu lượng máu trở về tim được nhiều hơn. This is why whenever we have patients with a rapid heart rate, we must pay attention to be asking the question, is this compensatory for tissue hypoxia? Và như vậy đó lý do tại sao bất kỳ khi nào mà chúng ta thấy bệnh nhân có nhịp tim nhanh hơn thì chúng ta phải luôn luôn đặt ra câu hỏi là vậy thì nó có bù trừ được cho cái lượng oxy cung cấp cho các mô hay không? With open eyes and mind, we don't have to have a PICO to actually evaluate appropriately. Thực sự là với cái tư duy cởi mở và với cặp mắt phóng khoáng thì chúng ta không nhất thiết phải có thiết bị PICO để mà theo dõi cái tiêu chí này. The second compensatory mechanism is for the hemoglobin to release oxygen as the blood flows through the capillaries. Và cái cơ chế bù trừ thứ hai đó là đối với các hemoglobin, cái khả năng phóng thích oxy của nó khi di chuyển qua các vòng mạch. So very important to appreciate that at the bedside as I stand there and evaluate the patient, the one thing I can see is a rapid heart rate. Và như vậy ở đây có một cái điểm rất là quan trọng khi chúng ta xử lý bệnh nhân trong thực hành, đó là khi mà mình tiếp xúc bệnh nhân, một cái duy nhất mình có thể thấy được đó là nhịp tim nhanh. I can see the SaO2 from the bedside monitor, but that tells me nothing about the cell, nothing. Và từ cái màn hình của máy thì chúng ta chỉ thấy được có cái chỉ số là SaO2 và cái này nó cũng chẳng có cho chúng ta biết được cái gì về hồng cầu cả. It's SaO2 is an excellent indicator of the gas exchange of the lung, but nothing about the cell. Cái chỉ số SaO2 là nó cho chúng ta biết về cái khả năng chuyển đổi khí ở phổi, chứ còn nó chẳng có cho chúng ta biết được cụ thể